với những cái hình ảnh về xứ thần kinh, xứ Huế thật là thơ mộng. Và kính thưa quý vị, sẽ kính mời quý vị cùng thưởng thức giọng ca của chị Quỳnh Hoa trong nhạc phẩm Huế Nhớ O. Phổ từ, đây là một bài thơ của thi sĩ Giáng Thơ, cũng là một người điều hành chi nhánh câu lạc bộ tình nghệ sĩ ở bên Úc Châu. Và bài thơ này tặng riêng cho cũng một O Huế rất là tài hoa, đó là họa sĩ Lê Thúy Vinh. Và cảm tác với bài thơ thì nhạc sĩ Anh Bằng đã phổ nhạc bài này. Kính xin mời quý vị cùng thưởng thức với phần phụ họa múa của những người đẹp câu lạc bộ tình nghệ sĩ. Mới đầu, khởi đầu là người đẹp Thi Linh, kế tiếp là chị Hồng Vân, chị Quỳnh Hương và Trina. Xin quý vị cho một tràng pháo tay cho Huế Nhớ O. Thank you.
xin chân thành cảm ơn các quý chị trong tà áo tím. Thưa quý vị, trước khi Minh Vương đi vào một chương trình thật là cũng hấp dẫn lắm, thì Minh Vương